Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Maximum Channel. Chắc hẳn các anh em đã rất nôn nao muốn tiếp tục khám phá số phận của các kỵ sĩ Khải Huyền còn lại trong bộ tứ chúng ta phải không nào? Còn những ai vừa mới khám phá ra series này mà chưa xem phần 1 và 2 thì mình khuyến khích nên quay lại xem trước khi tiếp tục video này nhé. Rồi, không để các anh em chờ đợi lâu thêm nữa, chúng ta tiếp tục hành trình khám phá cốt truyện con game Darksiders ngay đây. Lần này thì với nhân vật chính là người anh cả Death. Để hiểu rõ hơn về động lực và nguyên nhân của những gì Death sẽ làm trong lúc khám phá sâu hơn trong Darksiders 2. Đầu tiên, chúng ta cần phải hiểu được những sự kiện đã diễn ra trong quá khứ của anh, đặc biệt là nhiệm vụ ngăn chặn mối đe dọa tại căn hầm ruồng bỏ. Như thế niên kỷ trước khi tai họa đến nhân giới và War bị giam cầm trong ảo ức, Death đã tự ý vắng mặt, tránh khỏi sự sai bảo của hội đồng một khoảng thời gian dài tầm vài thế kỷ. Anh đã có được sự bình yên cho bản thân khi cuối cùng cũng xây dựng cho mình một căn nhà tại một nơi vắng vẻ nào đó trong hầm giới. Tuy nhiên, cuộc sống an nhàn tránh xa mọi thứ bon chen của anh chỉ tồn tại ngắn ngủi, cho đến khi hội đồng cử một con Watcher đến để truy tìm và giao cho anh một nhiệm vụ mới. Ban đầu, anh tỏ vẻ không hứng thú, nhưng khi con Watcher cung cấp thông tin rằng đã có một trận giao tranh giữa thiên thần và ác quỷ tại Eden, ngay lập tức anh thay đổi thái độ, vì Eden là một thế giới đã bị hội đồng lãng quên từ lâu. Nhưng tại sao bây giờ bất chợt đã được nhắc đến? Lập tức lên đường với sự hoài nghi và tò mò, Death như một thám tử liền có mặt tại chiến trường, nhưng lại ngạc nhiên vì chẳng thấy cái xác hay giọt máu nào. Sau một hồi tìm kiếm, Death phát hiện ra được cái xác của một thiên binh bị mắc kẹt tại một bụi cây khá sâu. Tới nỗi đồng bọn của kẻ xấu số này cũng không thể phát hiện được để cứu giúp. Bằng sức mạnh triệu hồi linh hồn của mình, Death đã gọi hồn của cậu thiên thần này và bắt hắn phải mô tả lại trận chiến. Death biết được thông tin rằng phe còn lại là một đội quân phi sinh vật, gọi là đội quân kiến tạo. Bọn này là các chiến binh nhân tạo, gồm những con robot hoặc người đá được ban cho sự sống bằng đá trái tim, Hearthstone. Và Hearthstone thì được sinh ra từ linh hồn của những người thuộc tộc kiến tạo sư, The Makers. Khi một kiến tạo sư chết đi, vì linh hồn của họ quá nguyên thủy, thuần khiết, nên thay vì bị thu thập hoặc lạc trôi giữa âm giới, chúng đã được sử dụng để chế tạo ra các viên Hearthstone để ban sự sống cho các sinh vật kiến tạo. Cũng có vài trường hợp, một số sinh vật kiến tạo có thể giữ lại được ký ức và quá khứ của mình lúc còn sống. Quay lại với Death, biết được rằng nơi này chắc chắn là một bãi chiến trường, nhưng trước mắt của anh lại không có gì. Anh triệu hồi và ra lệnh cho Azrael, một thiên sứ tối cao của cái chết, người canh giữ Eden, để giải bỏ phép thuật ảo giác ở nơi đây. Hiện thân với thiện ý, Azrael dẫn Death vào đàm phán cùng với Abaddon, thống lãnh của thiên sứ canh giữ cổng địa ngục. Anh phát hiện lúc này Abaddon đã mất đi một mắt của mình khi chiến đấu với thanh kiếm tai ách Affliction, một binh khí của tộc Nephilim, một thứ vũ khí đáng lẽ ra đã mãi bị lãng quên sau trận chiến định mệnh của tứ kỵ sĩ trước đó. Lo sợ trong nỗi nghi ngờ của mình, Death liền đi tới bãi chiến trường năm xưa và bất ngờ tìm thấy vô số các sinh vật kiến tạo đang rình mò và thu thập tất cả các phế tích còn lại. Death hiểu rằng nỗi sợ hãi của mình đã trở thành hiện thực. Bọn này đã phát hiện ra các binh khí ruồng bỏ của tộc Nephilim với sức mạnh rất khủng khiếp, có thể tiêu diệt cả một thế giới. Đột nhiên, Dust, con chiến mã của anh hay còn gọi là cát bụi, bỗng vùng lên và cho Death thấy một viễn cảnh rằng căn cứ của Crowfather, người nắm giữ bí mật Keeper of Secret, cũng đang bị tấn công bởi một đội quân kiến tạo, và đó chính là địa điểm kế tiếp của Death. Death hỗ trợ Crowfather trong việc phòng thủ và đẩy lùi bọn kiến tạo, và với sự hợp tác của ông ta, đưa linh hồn của một con quạ vào bên trong một tên kiến tạo đã bại trận để quấy nhiễu lý trí của nó. Và Death thì một lần nữa sử dụng sức mạnh của mình thì gọi hồn nó lên để tra khảo. Death đã biết được rằng kẻ đang chỉ huy bọn kiến tạo mang tên Belishaja, một nữ kiến tạo sư trước đó đã từng tàu quân cho Lilith. Death quay về báo cáo với hội đồng và những kỵ binh Khải Huyền còn lại, nhưng anh dứt quyết không tiết lộ địa điểm của căn hầm ruồng bỏ, nơi mà các vũ khí của Nephilim được cất giấu, bởi vì anh hiểu rõ được tai hại của thông tin này nếu để rơi vào tay kẻ xấu. Hội đồng đe dọa anh và tỏ ra quan ngại lòng trung thành của anh khi cố tình che giấu thông tin quan trọng. Nhưng Death không lung lay và nói rằng anh là hy vọng duy nhất của họ nếu muốn ngăn chặn mối đe dọa này. Tuy nhiên,
nhưng lời nói của anh không đủ sức thuyết phục hội đồng. Họ yêu cầu cả bộ tứ đi cùng nhau để giải quyết chuyện này. Trên đường rời khỏi căn cứ để thi hành nhiệm vụ, thì War, Strife và Fury bị cản lại bởi Death. Death mong muốn giải quyết vấn đề này một mình, vì anh hối hận rằng mình đã từng đóng góp cho việc tạo ra các binh khí này. Anh xem nó như là một lỗi lầm cá nhân khiến anh luôn khó chịu, và không muốn bất cứ ai bị cuốn vào nó. Fury và Strife thì trân trọng ước nguyện của đàn anh mình, nhưng War cục súc thì lại không. Chống lại lệnh của thủ lĩnh bộ tứ, War lo lắng nên âm thầm đi theo Death, và nhiệm vụ bắt đầu. Trước khi lên đường, Death tìm đến một người bạn mang tên Keeper Oblivion, người cất giữ những ký ức cần được lãng quên, để chia sẻ cái bí mật và nỗi ân hận gì vào anh bấy lâu nay. Anh làm thế không phải là để mong muốn những lời khuyên gì, mà anh đơn thuần chỉ cần có nơi để trút hết bầu tâm sự, cho tâm hồn thanh thản trước khi xông pha chân mạc. Trong lúc đang thổ lộ tâm tư, Crowfather đã chen ngang bằng cách gửi một thông điệp qua con chiến mã cát bụi. Ông đã phát hiện ra nơi Death có thể tìm hiểu thêm thông tin về Belisaja, nơi đó mang tên Thư viện Agent Spy tại thành phố trắng White City của cái thiên thần. Tại đó, Death phải thuyết phục lính gác cổng để cho anh vào, bởi vì War, người em trai của mình, đã có lịch sử tàn sát nơi này trước đó bởi lệnh của hội đồng. Sau khi vào được cổng, Death được chào đón bởi một thiên thần tự xưng là Semiyasa, nhưng tên này lại đánh lén anh và đẩy Death xuống vực sâu khi đi qua một cây cầu. Khi anh chàng kỵ binh của chúng ta vừa tỉnh dậy sau cú ngã, gã phản tặc đâm xuyên người Death bằng thanh gươm Affliction. Trước khi hắn có cơ hội tung đòn kết liễu, War từ trên cao lao xuống và giải cứu anh cả của mình. Không lâu sau đó, binh đoàn của Abaddon cũng xuất hiện và Semiyasa bỏ chạy. Thông qua cuộc đối thoại với Abaddon, Death và War biết được Semiyasa chỉ là một cái tên giả của một thiên thần đã sa vào ma đạo. Còn Belisaja từng là học trò của một cụ kiến tạo sư mang tên Gunbana. Và trên hết, Gunbana chính là người tình của Lilith, đồng thời là người đã dạy cho ả cách tạo ra sự sống, dẫn đến sự ra đời của các Nephilim. Với đầu mối quan trọng này, Death và War buộc phải làm một chuyến về quê thăm mẹ của mình. Tại địa ngục, nơi trú ngụ của Lilith, Death đe dọa mẹ mình rằng anh sẽ tố cáo ả với tội danh chống đối người thi hành công vụ nếu ả không ngoan ngoãn hợp tác. Sau cuộc thẩm tra, Lilith tiết lộ rằng Gunbana đã bị Belisaja giết khi ông quyết định thú tội với tộc kiến tạo sư của mình vì đã dạy cho Lilith bí quyết của sự sống. Sau đó, Belisaja trở thành người hầu của ả cho đến khi Hachiman ghé thăm, và từ đó Belisaja đã không còn xuất hiện tại địa ngục. Ngỡ nghe phát hiện chính Hachiman là người đã đâm mình tại thành phố trắng, Death và War xông vào phòng thí nghiệm cũ của Lilith, nơi mà Gunbana từng sinh sống. Họ chạm trán cả Hachiman và Belisaja, nhưng cơ hội chấm dứt cuộc đi săn của Death bị chen ngang bởi một đạo quân bóng tối trào lên từ lòng đất và tấn công cả hai bên. Trong lúc hỗn loạn, Death thừa cơ hội đoạt lấy Mortis, một vũ khí ruồng bỏ dạng găng tay. Sau khi đám lính lát lôi trôi bị đánh bại, Hachiman và Belisaja đã trốn mất, và Death đã bất cẩn để cho Mortis cướp lấy thông tin tuyệt mật của mình. Bởi vì các vũ khí ruồng bỏ vốn có kết nối với nhau, nên Hachiman hiện đang sở hữu thanh kiếm Affliction, vô tình nắm được vị trí và điều kiện để kích hoạt những vũ khí còn lại. Tức giận vì bản thân lại phạm phải một sai lầm cực kỳ cơ bản, Death dẫn War về quê hương của Gravim, một tộc người đã tuyệt chủng dưới tay của Nephilim trong cuộc chinh phạt trong quá khứ. Máu của Gravim chính là chìa khóa để làm thức tỉnh các binh khí hủy diệt tại căn hầm ruồng bỏ. Với sự hỗ trợ của đội quân thiên thần của Azrael, Death và War dễ dàng đánh bại đội quân kiến tạo của Belisaja, dù chúng có quân số đông hơn gấp 8 lần. Trước khi có thể bắt được Belisaja, một đám lính bóng tối lại trỗi dậy và làm náo loạn chiến trận. Đám lôi trôi đó tuy không gây nguy hiểm, nhưng câu đủ thời gian để cho một quân đoàn kiến tạo khác đến viện trợ. Và lần này, chúng có Hachiman làm chỉ huy. Tuy rằng chờ đến hiệp 2 của trận chiến mới xuất hiện, nhưng Hachiman đã không vắng mặt vô cớ. Trên tay hắn hiện giờ đã có thêm khẩu súng Black Mercy, bắn phát chết luôn, không cần biết vết thương là ở đâu. Tuy nhiên, đó không phải là mối lo ngại lớn nhất, vì Belisaja cùng lúc đẩy ra một khẩu đại pháo Earth River có sức công phá như một núi lửa phun trào. Đội quân thiên thần buộc phải rút quân.
Death sử dụng khẩu đại bác Redemption của thiên thần để phá hủy chân trống của River, tạm thời hạn chế khả năng tấn công của nó trong vài giờ. Tập hợp lại với nhau, Death, War và Azrael cùng lên kế hoạch để vô hiệu hóa vũ khí của Hachiman và Belisaria. Azrael và Death kết hợp phép thuật của mình để hút cạn tất cả máu của Ravim trên vùng đất này lại và nén chúng vào một ống xi lanh. Death nói rằng Azrael và anh sẽ giữ ống máu giả, trong khi War với khả năng chiến đấu của mình sẽ giữ ống máu thật để thoát khỏi vòng vây. Khi cả hai nhất trí với kế hoạch và rời đi, Death cố tình tiết lộ kế hoạch đó với Mortis để gài kèo Hachiman, bởi vì chính anh là người đang giữ ống máu xịn. Với cách này, anh có thể đảm bảo an toàn cho mình và ống máu. Nhưng đổi lại, War chắc chắn sẽ phải đối mặt với những kẻ thù cực kỳ nguy hiểm. Sau đó, ông anh cả tra hỏi linh hồn của một tên lính hắc ám đã 2 lần xuất hiện phá đám anh. Để rồi bất ngờ phát hiện, chủ nhân của bọn chúng chính là người yêu của Hachiman, một thiên thần bị giáng xuống địa ngục vì tình yêu bị ngăn cấm, Ratio. Đây chính là động lực cho mọi kế hoạch và mưu đồ của Hachiman. Hắn làm tất cả để báo thù cho người tình của mình. Death trở về vùng đất của hội đồng, nhưng thay vì đi báo cáo, anh đi nhờ sự giúp đỡ của Keeper of Oblivion. Nhờ ông bạn mình đưa ống máu này vào một hố không gian để xóa sổ sự tồn tại của nó. Sau đó, Death lập tức quay về chiến trường để tìm và giải cứu cho War. Death trên lưng cát bụi và đi cùng là Despair, tuyệt vọng, chiến mã của War. Họ đã truy tìm ông em cục xúc suốt nhiều ngày đêm, nhưng khi tìm thấy War, mọi thứ đã quá trễ. Chàng kỵ binh nằm đó, xác lạnh ngắt và không còn hơi thở. Anh đã hy sinh. Death ngay lập tức tự đâm mình với thanh kiếm Chaos Eater của War, dùng thanh kiếm như chiếc xúc tác để truyền năng lượng sinh mệnh của mình sang cái xác của cậu em, với hy vọng mong manh rằng có thể hồi sinh người em trai của mình. Vui mừng vì cậu em trai đã tỉnh dậy, Death giải thích đầu đuôi kế hoạch của mình với War, vì anh cảm thấy cắn rứt khi War phải trở thành chim mồi bất đắc dĩ, và suýt nữa thì đã mất mạng chỉ vì sự ích kỷ của anh. Rồi anh tự an ủi bản thân rằng ít ra thì kế hoạch của Hachiman đã thất bại. Tuy nhiên, chuyện vẫn chưa kết thúc như họ nghĩ. Khi trở về với hội đồng để báo cáo, Death và War nhận được hung tin rằng Hachiman và Belisaria đã tấn công một tiền đồn của thiên sứ với sức mạnh áp đảo từ khẩu súng Black Mercy. Bàng hoàng vì không hiểu tại sao Black Mercy vẫn có thể tiếp tục phát huy sức mạnh khi mà tất cả máu của Ravim đã bị tiêu hủy. Death chỉ nhận ra rằng tên cáo già Hachiman đã tự hủy khẩu đại bác Earthriver, thu thập máu Ravim còn động lại bên trong nó để tiếp tục nạp năng lượng cho Black Mercy. Hội đồng lúc này rất tức giận vì Death đã giấu giếm quá nhiều bí mật, đặc biệt là thông tin cực kỳ quan trọng vừa rồi, nên trừng phạt anh bằng cách tra tấn và làm tê liệt anh. Nhưng War đã can đảm bước lên bảo vệ người anh của mình. Anh cam đoan với hội đồng rằng Death là người duy nhất có thể ngăn chặn Hachiman lúc này. Mặc dù vẫn chưa nguôi giận, hội đồng lại miễn cưỡng một lần nữa tha cho Death để giải quyết mối nguy hiểm trước mắt. Vậy là Death đã có cơ hội để kết thúc cơn ác mộng để bám anh những ngày qua. Nhưng lần này không phải là đơn độc nữa, mà với sự giúp đỡ và toàn bộ sức mạnh của tứ kỵ sĩ. Đây là lúc để chấm dứt tất cả những gì thuộc về quá khứ, một lần và mãi mãi. Death cử chiến mã của mình, cát bụi, đưa tin nhờ Azrael dụ binh đoàn của Ratio xuống địa điểm của căn hầm ruồng bỏ. Sau đó, Death đưa War tới cái nơi mà lúc ban đầu Death đã biến tới thành tổ ấm của mình. Nơi này chính là vùng đất cuối cùng mà Nephilim đã phá hủy ngay trước khi chúng bị bại trận ở Eden. Đồng thời nó cũng là lối vào chính của căn hầm. Không lâu sau, Belisaria và đám kiến tạo đã xuất hiện và tấn công một cánh cổng. Với sức mạnh của bộ tứ kỵ sĩ Khải Huyền, cuộc chiến với Belisaria chẳng đáng là gì. Chỉ khi Hachiman xuất hiện với Black Mercy trên tay, mọi chuyện trở nên rắc rối hơn. Thêm vào đó, Ratio cũng đã tham gia cuộc hỗn chiến với đám âm binh lôi trôi của mình. Death dụ Hachiman vào bên trong căn hầm ruồng bỏ, mong muốn tập kích hắn khi hắn bị mê hoặc bởi các binh khí độc nhất vô nhị ở bên trong. Tuy nhiên, kế hoạch của Death đã bị phá vỡ khi mà Black Mercy tự động chiếm đoạt lý trí của Hachiman và bắn vào anh. Tuy phát súng đó được chặn lại bởi Harvester, cây lưỡi hái của anh, nhưng Death bị kiệt sức sau cú va chạm. Cùng lúc này, Ratio xông vào trợ giúp người yêu của mình. Nhưng phũ phàng thay cho nàng,
Black Mercy vẫn còn chiếm lấy cơ thể của Hachiman và giết luôn nàng. Hachiman sau đó lấy lại được lý trí nhưng đã quá trễ. Thấy xác Ratio trước mắt mình, hắn muốn tự kết liễu bản thân nhưng Black Mercy không cho phép. Azrael lúc này xông vào, sử dụng phép thuật ảo giác của mình làm cho một Ratio thần thánh xuất hiện với hình dạng trước khi bị dán chân của nàng. Ảo ảnh này khiến Hachiman bàng hoàng và lộ sơ hở. Vừa đúng lúc Death hồi phục lại sức mạnh và tung đòn kết liễu. Death và Azrael rời khỏi căn hầm sau khi chiến thắng. Belisaria thì đang đấu tay đôi với War, nhưng khi nhìn thấy Black Mercy trên tay của Death, hắn tự động chấp nhận đầu hàng. Dù trận chiến đã kết thúc, Azrael và War tỏ vẻ không hài lòng vì cách mà họ đạt được chiến thắng không vinh quang như mong muốn. Nhưng Death thì ngược lại, thắng trận là hơi lắm rồi, chưa đó mà còn sĩ diện, anh nói. Kết thúc một chuỗi sự kiện dài, chúng ta thấy được giữa Death và War có một sự tin tưởng và gắn bó với nhau hơn hẳn so với các kỵ sĩ cải huyền khác trong bộ tứ. War không màng nguy hiểm, thậm chí có thể hy sinh vì Death, cũng như Death sẽ không bao giờ để người anh em của mình mạo hiểm một mình. Chi tiết này sẽ càng thể hiện rõ hơn khi chúng ta khám phá hành trình của Death khi anh cố gắng minh oan cho War trong câu chuyện của Darksider 2. Quay trở lại thời điểm War đang bị giam cầm tại hội đồng với tội danh khiến cho là người diệt vong. Biết chắc rằng War vô tội, Death thề sẽ cứu lấy người em trai của mình bằng cách trả lại tất cả mạng sống của loài người mà War đã vô tình hại chết khi xuất hiện ở trần gian. Quyết tâm là vậy, nhưng cho dù anh có được mệnh danh là thần chết, anh vẫn không biết phải làm thế nào để hồi sinh vài tỷ sinh mạng. Để tìm manh mối cho cuộc hành trình này, Death cử chiến mã của mình đến vùng đất băng giá để gặp lại Crowfather. Trên đường đi, Death phải đối mặt với một con quái băng khổng lồ. Cuối cùng thì chàng kỵ binh cũng đến được nơi ở của lão ngoại già. Mặc dù ban đầu lão khăng khăng không muốn giúp đỡ vì War không là gì đối với lão, nhưng Death cương quyết rằng sẽ không chấp nhận bị từ chối. Death hiểu rõ lão già kỳ quặc này biết được các bí mật và phương thức để hồi sinh loài người. Nhìn lão quả thế thôi, chứ lão được xem là một trong những sinh vật tối cao, tồn tại rất lâu đời. Thậm chí còn được xem là sinh vật lớn tuổi nhất trong thế hệ của ông, già hơn cả chúa tể hư vô mà chúng ta đã được làm quen ở phần trước. Lão quả bật mí rằng Death phải đi tìm cây sự sống để mở một con đường dẫn đến nơi anh cần đến. Nhưng trước khi anh chàng thần chết của chúng ta rời khỏi phòng, lão quả nhanh chóng đóng cánh cổng lại và yêu cầu Death phải đem cái vòng cổ trên người ông đi theo. Nó chính là thứ mà Death đã dùng để phỏng vấn tất cả linh hồn Nephilim mà anh cùng các anh em kỵ sĩ đã phản bội và tiêu diệt. Thay vì quân lệnh của hội đồng là triệt tiêu tất cả người lẫn linh hồn. Nhưng dù mang danh là thần chết, nhưng Death là người có tấm lòng nhân từ hơn hết thảy. Anh cảm thấy ân hận mỗi khi ra tay giết đồng bào, nên đã phỏng vấn hồn của họ vào trong cái mặt dây chuyền này và giao cho người duy nhất có thể giữ bí mật giùm mình. Người đó không ai khác ngoài kẻ nắm giữ bí mật. Nhưng sau nhiều thế kỷ, lão đã không còn chịu đựng được tiếng vong hồn in nổi và muốn Death mang nó đi theo. Chàng kỵ sĩ từ chối và yêu cầu lão phải mở đường cho anh. Nhưng lão cương quyết bảo rằng một khi lão còn sống thì anh không bao giờ vượt qua được cánh cổng, khiến cả hai trở mặt thành thù. Và thế là một cuộc quyết chiến diễn ra. Crowfather hóa thân thành hình dạng của War để chiến đấu với Death. Cuối cùng, Death cũng đã đánh bại kẻ nắm giữ bí mật hùng mạnh, dù rằng anh cũng chì da chóc vẫy. Death tung đòn kết liễu và bảo rằng mọi bí mật của lão cũng sẽ chết theo với lão. Lão quả đồng ý với lời nói trên, nhưng lão chỉ mang theo bí mật của lão, chứ không mang theo bí mật của Death. Cùng lúc đó, mặt dây chuyền rơi xuống đất và vỡ ra, nhưng manh vụn và các linh hồn Nephilim nhập vào ngực bên phải của chàng kỵ sĩ.
khiến cho anh bất tỉnh. Xác của lão quạ tan biến đi, còn tàn dư năng lượng của lão thì tạo thành một hố đen nuốt chửng chàng kỵ binh.